Đây là những ngọn núi hùng vĩ phủ đầy tuyết trắng, được quay từ trên máy bay trên con đường tới quốc gia này. Và sân bay của quốc gia này được coi là sân bay nguy hiểm nhất thế giới. Trước khi hạ cánh, phải bay qua các dãy núi trùng trùng điệp điệp ở hai bên máy bay. Và trên toàn thế giới chỉ có duy nhất 8 phi công là đủ trình độ và kỹ thuật để có thể hạ cánh được ở sân bay này. Và nếu các bạn tới đây thì chắc chắn các bạn đang ngồi trên máy bay do một trong 8 phi công đó điều khiển. Và trước khi tới Bhutan thì mình biết chắc chắn một điều rằng đây sẽ là một cuộc trải nghiệm vô cùng lý thú, bởi Bhutan là quốc gia vô cùng độc đáo và thú vị. Và khi hạ cánh sân bay ở thành phố Paro thì các bạn có thể cảm nhận thấy ngay điều đó. Sân bay ở đây có một gì đó rất là khác lạ, từ mặt kiến trúc, mặt trang trí, tất cả mọi cái đều có một gì đó đặc biệt. Sân bay này giống như là một viện bảo tàng thì đúng hơn, và được trang trí rất là cầu kỳ với những họa tiết, với những điêu khắc có cái gì đó vô cùng đặc trưng cho Bhutan. Tất cả các sảnh mọi nơi đều trang trí theo một cách truyền thống với những họa tiết có lẽ các bạn chỉ tìm thấy ở Bhutan. Và đây chắc hẳn là một sân bay độc nhất vô nhị trên thế giới. Những họa tiết, những chi tiết về đạo Phật, về những hình ảnh tượng trưng đặc trưng cho Bhutan. Ngay cả phòng ngồi chờ cũng được trang trí xung quanh bởi những bức tranh giống như là trong một viện bảo tàng. Các bạn thấy vô cùng tuyệt đẹp. Và như vậy là chào mừng các bạn tới với Bhutan. Từ sân bay quốc tế ở Paro vào trung tâm của thành phố này, theo bản đồ chỉ có đúng 3 cây thôi, không xa lắm. Do vậy mình sẽ đi bộ để ngắm cảnh ở đây. Và những cái cảnh tượng đầu tiên về Bhutan rất là đẹp, rất là tích cực, sạch sẽ, dòng suối chảy qua, toàn đồi núi, phong cảnh nói chung là rất là hữu tình. Những hình ảnh đầu tiên về Bhutan ấn tượng rất là tích cực, xanh sạch đẹp. Bên cạnh đây là một con suối chảy qua ngay cạnh sân bay, hai bên là đồi núi. Một cảnh tượng rất là hài hòa và hữu tình, và quan trọng hơn hết là sạch sẽ, trong lành, thoáng đãng. Bên cạnh thì có vẻ như là những ngôi nhà có cái trụng khá là độc đáo.
những ngọn đồi. Nói chung là có một gì đó mà mình chưa từng bắt gặp ở bất kỳ quốc gia nào. Đây là con đường dẫn vào thành phố Paro. Đây có vẻ như là những ngôi đền, một vị sư đang đứng. Đây là con phố nhỏ dẫn vào trung tâm của thành phố Paro. Ở giữa đây là một cái con kênh nhỏ nhỏ, ở hai bên là những rặng liễu. Và khách sạn Bhutan cũng không hề đắt một chút nào. Có đủ các chủng loại giá để cho các bạn lựa chọn. Ví dụ cái phòng của mình đây rất là rộng rãi, sạch sẽ, đẹp. Giá là 20 đô, khoảng tầm 500.000 tiền Việt. Thậm chí còn có cả ban công nhìn ra bên ngoài rất là đẹp. Và có một cái mách nước nho nhỏ để cho các bạn không cần phải đặt trước trên các trang mạng mà có thể đến trực tiếp và hỏi phòng. Đa số khách sạn vẫn còn phòng và các bạn sẽ có được một cái giá tốt hơn rất nhiều so với cái giá các bạn đặt trên mạng. Nói chung những ấn tượng ban đầu của mình về Bhutan là những ấn tượng cực kỳ tích cực, và chắc chắn là cái chuyến đi lần này tới Bhutan sẽ là một chuyến đi rất là đáng nhớ và có nhiều trải nghiệm không thể quên được. Chào mừng các bạn tới với Bhutan một lần nữa. Ở đây rất nhiều nhà người ta treo những chùm ớt đỏ như thế này. Chắc các bạn cũng thể đoán ra phần nào về khẩu vị của người Bhutan ở đây. Và chắc chắn là các món ăn ở đây sẽ rất là cay. Họ treo ớt như là một cái biểu tượng về ẩm thực của quốc gia này vậy. Và Bhutan thực sự là một quốc gia rất là đặc biệt về nhiều khía cạnh. Khi các bạn đặt chân tới quốc gia này, các bạn sẽ cảm nhận được điều đó ngay lập tức. Và điều đầu tiên đập vào mắt chúng ta là cái kiến trúc rất là độc đáo ở đây. Kiến trúc ở đây khác hẳn so với kiến trúc ở các quốc gia theo đạo Phật khác, ví dụ như ở Nepal chẳng hạn. Và các bạn có thể thấy ở đây là tất cả các kiểu nhà đều có một kiến trúc khá là giống nhau, được trang trí rất là cầu kỳ và cũng rất là đẹp. Có cái gì khác hẳn, cách biệt, khác xa và rất là bắt mắt. Đây là con phố chính ở thành phố Paro. Cho nên mình rất ấn tượng với kiến trúc ở đây. Nhìn rất là đã mắt, không biết chán. Và trên hai con phố chính này chủ yếu là những cửa hàng bán đồ lưu niệm cho khách du lịch. Các bạn có thể thấy ngay là trang phục của người dân Bhutan, đàn ông và phụ nữ. Bên cạnh đó thì cũng có những người họ mặc trang phục bình thường. Tuy nhiên có một điều đặc biệt ở đây là vào những ngày lễ, dịp lễ hội chẳng hạn, thì người dân bắt buộc phải mặc trang phục truyền thống. Trà sữa trân châu là một món rất là bình thường và phổ biến. Tuy nhiên, trà sữa trân châu mà uống cùng đông trùng hạ thảo của Bhutan, được sản xuất ngay tại Bhutan ở vùng Himalaya, thì chắc là chỉ có ở Bhutan thôi. Do vậy mà
mình sẽ không bỏ lỡ cơ hội này để thử cái món trà sữa trân châu mà lại uống cùng đông trùng hạ thảo xem vị nó ra sao. Và như vậy chúng ta đã có một cốc trà sữa trân châu uống cùng đông trùng hạ thảo. Ở trên này thì lạnh, ở dưới này nóng, ở dưới này chắc là các hạt trân châu họ vừa nấu lên thì vẫn còn rất là nóng. Như bạn biết thì ở Bhutan này có một sản phẩm rất nổi tiếng, đó chính là đông trùng hạ thảo. Đông trùng hạ thảo đây người ta làm ngay dưới dãy núi Himalaya, do vậy mà đây là cái sản phẩm rất là phổ biến và rất là được ưa chuộng ở đây. Họ bán rất là nhiều ở khắp nơi ở Bhutan này. Và bây giờ nhiệm vụ của chúng ta sẽ thử xem là cái món trà sữa trân châu đông trùng hạ thảo này nó ra sao. Nghe cái tên có vẻ không được, cái sự kết hợp đó không có vẻ như không được hài hòa cho lắm. Nhưng bây giờ chúng ta sẽ thử xem thế nào. Mùi vị rất là thơm, mùi vị dễ chịu, mùi vị có thể duyệt được rồi. Bây giờ xem chân vào bên trong ra sao thôi. Có thể là cái vị của đông trùng hạ thảo nó hơi yếu, do vậy mình chưa cảm nhận được. Chắc phải uống thêm một vài hơi nữa mới cảm nhận được cái vị đông trùng hạ thảo trong này nó như thế nào. Nói chung là vị rất là ngon, dễ chịu. Cái viên trân châu này thì hơi ngon một chút, mùi vị khác lạ. Và cái màu cũng khác, các bạn thấy đi, một màu xanh lá cây. Chung là không cảm thấy có nhiều đông trùng hạ thảo trong này lắm, cách chịu cho một chút vào thôi. À mà bây giờ mình nhớ ra, mình làm gì lại có diễm phúc được ăn đông trùng hạ thảo loại xịn, loại ngon ở Bhutan, bây giờ đâu mà biết mùi vị ra sao. Đông trùng hạ thảo ở đây họ bán rất là nhiều. Và họ quảng cáo ở đây là những loại đông trùng hạ thảo của Bhutan ở vùng núi Himalaya. Có rất nhiều cửa hàng bán loại đông trùng hạ thảo này, tuy nhiên ở trong này họ còn viết cả tiếng Việt. Điều đó chứng tỏ là khách Việt Nam tới đây mua đông trùng hạ thảo rất là nhiều. Chung là mình rất mê mẩn với kiến trúc ở Bhutan này. Đi dạo trong đây cái cảm giác này đang đi trong một cái công trình kiến trúc tuyệt đẹp nào đó, chứ không phải đi qua những ngôi nhà, những cửa hàng hết sức bình thường ở một thành phố, ở một quốc gia nào đó. Bạn thấy họ trang trí vô cùng cầu kỳ. Và đương nhiên là cũng rất là đẹp, rất là kiểu cách và mang đậm phong cách của Bhutan. Có thể nói Bhutan là một đất nước rất là đặc biệt về nhiều khía cạnh khác nhau. Mặc dù bây giờ các bạn có thể tới Bhutan, tới quốc gia này thăm một cách tự do, thoải mái, bất kỳ lúc nào các bạn có thể đến đây được. Và cũng có không ít chuyến bay tới đây. Nói chung là đến đây không khó khăn chút nào cả. Tuy nhiên các bạn vẫn có một cái cảm giác rằng quốc gia này có một cái sự biệt lập nhất định nào đó vì những cái điều đặc biệt của mình. Và các bạn có biết rằng là Bhutan là một quốc gia hoàn toàn tách biệt lập khỏi thế giới bên ngoài chúng ta cho tới tận năm 1974, có nghĩa là một cách đây đúng 50 năm thôi, không ai biết gì về quốc gia này. Và ngoài ra về khía cạnh du lịch thì Bhutan cũng có rất nhiều điều đặc biệt. Thứ nhất là khi tới đây các bạn phải trả một cái khoản phí là $100 cho một đêm các bạn ngủ ở Bhutan. $100 này là cái phí tạm dịch, là cái phí để bảo tồn môi trường. Và do vậy cái phí này là cái phí mà cũng khá cao so với nhiều người. Thế nên là
nó cũng làm nhiều người sợ hãi khi nghĩ tới việc du lịch tới Bhutan, tại vì là ngoài chi phí đó thì đương nhiên các bạn phải chi trả rất nhiều khoản nữa, do vậy mà khiến cho cái phí du lịch tới Bhutan rất là cao, và Bhutan trở thành một cái điểm đến có thể nói là không phải cho tất cả mọi người có thể không cho những người có tiền. Và cái phí này mới được chính phủ Bhutan giảm gần đây thôi, trước đó còn cao hơn nữa, từ $200. Cái điểm hạn chế nữa của du lịch Bhutan đó là các bạn không được phép di chuyển cách tự do thoải mái, mà các bạn cần phải có một người hướng dẫn đi kèm. Tuy nhiên cái quy định này cũng được nới lỏng gần đây, và ở thời điểm hiện tại ấy, thì là các bạn có thể di chuyển tự do thoải mái ở 2 thành phố, đó là thành phố mình đang ở đây là thành phố Paro và thủ đô Thimphu, là 2 nơi duy nhất các bạn có thể di chuyển thoải mái mà không cần phải có người hướng dẫn đi kèm. Tuy nhiên nếu các bạn rời khỏi 2 thành phố này là các bạn phải có người hướng dẫn đi kèm, và đương nhiên cái điều đó là một cái điều mà khiến các bạn phải móc tiền túi ra chi trả, và làm cho cái tổng chi phí cho cái việc du lịch tới Bhutan nó cao hơn rất nhiều. Ok, sân chơi dành cho trẻ em cũng khá đơn giản, không có nhiều đồ chơi lắm. Là một phần không thể thiếu được mỗi khi đến Bhutan là thưởng thức những món ăn đặc trưng nhất của quốc gia này. Nhà hàng này bán các đặc sản của Bhutan. Rồi có ảnh của vua, đâu cũng treo ảnh của vua của quốc gia này. Bên trong họ trang trí đơn giản nhưng mà cũng rất là bắt mắt. Cờ của Bhutan, bàn ghế rất đẹp. Đây cũng nghĩa là vua của Bhutan. Khắp nơi đều có ảnh của vua. Và cái nhà hàng này nằm ngay trong trung tâm thành phố. Từ đây các bạn có thể thấy được bên ngoài phố như thế nào. Còn đây là món ăn mình vừa đặt là món thịt lợn khô. Thịt lợn người ta làm khô xong người ta nấu lên với các loại rau, sốt curry. Họ cho kèm thêm một bát súp ăn cùng cơm. Và đương nhiên là thứ không thể thiếu được đó là ớt, và rất nhiều ớt. Tuy nhiên mình đã bảo họ để riêng ra, không cho lẫn vào, tại vì là người Bhutan họ ăn rất là cay. Đây là một trong những món truyền thống của Bhutan. Đơn giản như vậy thôi. Bây giờ ăn thử xem nó như thế nào. Cái rau họ nấu này trông giống như quả đỗ nhưng mà thực ra nó là ớt, rất là cay. Thịt lợn ăn thì được, sốt ăn cũng rất là ngon. Tuy nhiên rau của người Bhutan khả năng là chỉ là ớt. Rau ở đây là ớt. Ớt ở trong món ăn chính.
ớt kèm theo. Ăn cái này chắc là cháy họng, không thể ăn nổi. Có thể Bhutan là thiên đường của những bạn nào mà ăn được cay. Bây giờ tôi lấy cam đạm ăn thử một chút cay này xem nó cay ra sao. Rất là cay.